Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ khi tình cảm không còn cần giấu, cả thế giới đều nhìn thấy. Trong giới giải trí, nơi mọi cảm xúc đều có thể bị xem là diễn xuất, có một khoảnh khắc đặc biệt khiến người ta không cần phải suy đoán nữa. Không phải vì có một lời tuyên bố chính thức, không phải vì một bài đăng xác nhận, mà bởi vì mọi ánh mắt, mọi cử chỉ, mọi sự im lặng giữa hai người đều quá rõ ràng. Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ, hai con người vốn quen thuộc với ánh đèn sân khấu, dường như đã bước đến một giai đoạn hậu trường. Một buổi livestream vô tình lọt vào khung hình, một bức ảnh chụp lén, ánh mắt họ nhìn nhau, mọi mảnh ghép đều khớp lại. Điều đặc biệt nhất là họ không hề nói ra, không ai đăng bài chúng tôi đang hẹn hò, không ai xác nhận mối quan hệ. Nhưng chính sự im lặng ấy lại trở thành câu trả lời rõ ràng nhất, bởi nếu không có gì, họ đã phải vội vàng né tránh. Còn nếu là diễn, họ đã không giữ được sự nhất quán lâu đến vậy. Bạch Lộc trước công chúng vốn luôn tươi sáng, hoạt bát, nhưng khi ở cạnh Vương Hạc Đệ, người ta nhận ra một phiên bản khác của cô, dịu hơn, chậm hơn và an tâm hơn. Cô không cần phải nói nhiều, chỉ cần đứng cạnh anh, nét mặt cô đã tự nhiên thả lỏng. Đó là trạng thái chỉ xuất hiện khi một người cảm thấy an toàn về mặt cảm xúc. Vương Hạc Đệ không phải kiểu người thể hiện tình cảm bằng lời, nhưng cách anh luôn đứng chếch về phía Bạch Lộc, cách anh vô thức giơ tay ngăn khi có người tiến quá gần, cách anh nhìn cô trước khi trả lời một câu hỏi nhạy cảm, tất cả đều mang tính bản năng. Không phải tôi đang diễn vai người yêu, mà là ở đây có người tôi muốn bảo vệ. Họ không nắm tay giữa đám đông một cách kịch tính, không có nụ hôn gây sốc, nhưng chính sự tiết chế ấy lại khiến mọi thứ trở nên thuyết phục. Bởi tình cảm thật sự, khi đã đủ vững, không cần chứng minh. Ban đầu, không ít fan lo lắng, lo cho sự nghiệp, lo cho áp lực dư luận, lo cho những rủi ro quen thuộc của giới giải trí. Nhưng dần dần, cảm xúc chung chuyển thành một điều rất khác, chấp nhận và chúc phúc. Không phải vì họ muốn tin, mà vì họ không thể không tin. Anti-fan vẫn tồn tại, như một phần không thể thiếu, nhưng lần này, những lời phủ định trở nên rời rạc. Bởi càng soi, càng phân tích, người ta lại càng thấy rõ một điều, tình cảm ấy không cần dừng. Diễn xuất có thể kéo dài vài phút, fan service có thể kéo dài vài sự kiện, nhưng sự nhất quán trong từng khoảnh khắc đời thường thì không. Truyền thông dần thay đổi giọng điệu, không còn những tiêu đề gay gắt, thay vào đó là sự quan sát thận trọng. Như thể chính họ cũng hiểu rằng, có những mối quan hệ không cần xác nhận vì bản thân nó đã quá rõ ràng. Điều khiến câu chuyện này đặc biệt, không nằm ở danh tiếng của họ, mà ở cách họ đặt mình trở lại làm con người. Không phải nam thần nữ thần, không phải cặp đôi lưu lượng, mà là hai người đang học cách yêu trong ánh nhìn của cả thế giới. Toàn mạng xã hội, suy cho cùng, chỉ là người đứng ngoài. Họ có thể bình luận, phân tích, tranh cãi, nhưng cảm xúc thật sự chỉ tồn tại giữa hai người trong cuộc. Và có lẽ, điều đẹp nhất là Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ không yêu để cho ai xem, nhưng cũng không trốn tránh việc bị nhìn thấy. Có những mối quan hệ, khi đủ chín, sẽ không cần tuyên bố. Chúng tồn tại qua cách hai người đứng cạnh nhau, qua sự im lặng không gượng gạo, qua ánh mắt không cần né tránh. Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ, vào khoảnh khắc này, chính là như thế. Họ không nói, chúng tôi yêu nhau, nhưng cả thế giới đều biết, bởi đôi khi, tình cảm rõ ràng nhất không nằm ở lời nói, mà ở việc dù đứng trước toàn mạng xã hội, họ vẫn chọn ở cạnh nhau, một cách bình thản. Và thế là đủ. Ban đầu, mối quan hệ giữa Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ không hề mang màu sắc ngôn tình như khán giả vẫn tưởng. Họ gặp nhau với tư cách hai diễn viên chuyên nghiệp, mỗi người đều mang theo nhịp sống, tính cách và thế giới riêng. Vương Hạc Đệ khi ấy là kiểu người có phần bộc trực, ít nói về cảm xúc thật. Bạch Lộc lại quen với việc tự điều chỉnh bản thân để hòa hợp với tập thể. Hai người đứng cạnh nhau, không lạnh, nhưng cũng chưa gần. Chỉ là, ngay từ những ngày đầu, đã có một điều âm thầm tồn tại, họ không gây khó chịu cho nhau, một điểm rất hiếm trong môi trường làm việc áp lực cao. Tình cảm không đến bằng tiếng sét ái tình, nó đến bằng sự chú ý nhỏ bé nhưng lặp đi lặp lại. Vương Hạc Đệ bắt đầu để ý rằng Bạch Lộc luôn là người đến trường quay sớm. Bạch Lộc nhận ra rằng mỗi khi cô quên đồ, người đầu tiên quay lại tìm luôn là anh. Những ánh mắt nhìn lướt qua ban đầu dần trở thành ánh mắt dừng lại lâu hơn. Không ai nói ra, nhưng cả hai đều bắt đầu nhận diện sự tồn tại của người kia trong không gian chung. Khoảnh khắc nguy hiểm nhất của một mối quan hệ không phải là rung động, mà là khi ta cảm thấy thoải mái một cách tự nhiên bên ai đó. Bạch Lộc bắt đầu nói nhiều hơn khi ở cạnh Vương Hạc Đệ. Vương Hạc Đệ bắt đầu cười nhiều hơn khi nghe cô nói. Không cần cố tỏ ra thú vị, không cần giữ hình tượng, sự im lặng giữa họ không còn gượng gạo, và đó là lúc ranh giới giữa bạn diễn và người đặc biệt bắt đầu mờ đi. Tình cảm lớn dần lên theo cách rất khó kiểm soát. Vương Hạc Đệ bắt đầu để ý nhiệt độ phòng có lạnh không phải cho mình, mà cho Bạch Lộc. Bạch Lộc bắt đầu nhớ lịch trình của anh không phải vì tò mò, mà vì quen. Những hành động ấy không cần được ghi nhận, vì bản thân chúng đã là phản xạ. Và khi một người trở thành phản xạ trong cuộc sống của ta, nghĩa là họ đã bước rất sâu vào thế giới nội tâm. Không ai bước vào tình cảm một cách vô thức mà không hoảng sợ. Có một khoảng thời gian ngắn, cả hai đồng loạt chậm lại, ít chuyện riêng hơn,
giữ giá trị truyền thông, họ chỉ đơn giản là ở cạnh nhau, đúng lúc, đúng chỗ, đúng cảm xúc. Và thế là, toàn mạng xã hội biết qua ánh mắt, biết qua thói quen, biết qua sự nhất quán kéo dài, nhưng điều quan trọng nhất là Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ không yêu vì thế giới biết. Thế giới biết vì họ đã yêu đủ lâu. Ở giai đoạn này, điều quan trọng nhất không còn là họ có yêu nhau không. Câu hỏi ấy đã được trả lời bằng hàng trăm khoảnh khắc đời thường, bằng sự nhất quán kéo dài, bằng cách họ luôn chọn đứng cạnh nhau khi không bắt buộc phải làm vậy. Tương lai của Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ bắt đầu từ một điểm rất rõ ràng, tình cảm của họ là thật, nhưng tình yêu thật không đồng nghĩa với con đường bằng phẳng. Cả hai đều đang ở giai đoạn quan trọng của sự nghiệp, danh tiếng, tài nguyên, lịch trình dày đặc, tất cả đều là thực tế không thể né tránh. Tương lai của họ, vì thế, không phải là câu chuyện yêu là đủ, mà là học cách tồn tại song song giữa yêu và làm nghề. Có thể sẽ có những giai đoạn ít xuất hiện cùng nhau hơn, chủ động giữ khoảng cách trước truyền thông, im lặng khi bị soi mói, không phải vì tình cảm giảm đi, mà vì họ hiểu cái giá của việc công khai quá mức. Tương lai chắc chắn sẽ có những thời điểm mà công chúng bắt đầu nghi ngờ, có phải họ đã xa nhau, có phải chỉ là giai đoạn trước đó, nhưng tình yêu trưởng thành thường không vội vàng giải thích. Có thể Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ sẽ chọn cách im lặng để cảm xúc thật tiếp tục sống trong đời thực, thay vì chạy theo những lời suy đoán ngoài kia. Đây là giai đoạn khó nhất, bởi nó đòi hỏi niềm tin giữa hai người, không phải niềm tin của khán giả. Nếu vượt qua được những sóng gió ấy, mối quan hệ của họ sẽ bước vào một trạng thái khác, ổn định và ít phô trương hơn, không còn cần ánh mắt chứng minh, không cần xuất hiện cùng nhau để xác nhận điều gì, chỉ cần biết rằng, trong những quyết định quan trọng nhất của đời mình, người kia luôn được cân nhắc. Rất có thể, tương lai của họ không giống những gì fan mong đợi, không nhất thiết phải thường xuyên chung khung hình, không nhất thiết phải có cái kết hoành tráng, không nhất thiết phải kể cho thế giới nghe mọi bước tiến. Nhưng nếu tình cảm ấy tiếp tục tồn tại trong sự tôn trọng, thấu hiểu và kiên nhẫn, thì dù đi theo hình thức nào, nó vẫn là một tình yêu đúng nghĩa. Tình yêu nào cũng phải đối diện với khả năng không đi đến cuối. Điều quan trọng là, nếu một ngày nào đó họ chọn rẽ hướng, thì mối quan hệ này vẫn không trở nên vô nghĩa, bởi đã có những năm tháng họ từng ở cạnh nhau khi chưa chắc chắn, từng lựa chọn nhau giữa áp lực, từng dám để cả thế giới nhìn thấy tình cảm ấy, và như thế, dù kết cục ra sao, đó vẫn là một đoạn đời đáng giá. Nếu họ chọn đi cùng nhau thật lâu, tương lai ấy sẽ không còn là chuyện của truyền thông, mà là chuyện của đời sống riêng tư. Có thể là hai người học cách bảo vệ nhau khỏi dư luận, học cách không để công việc nuốt chửng cảm xúc, học cách trở thành chỗ dựa, không phải điểm tựa ồn ào. Đó không còn là tình yêu của hai ngôi sao, mà là tình yêu của hai con người trưởng thành. Tương lai có thể thay đổi, cảm xúc có thể biến chuyển, hoàn cảnh có thể khác đi, nhưng có một điều gần như chắc chắn, Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ sẽ luôn là một phần ký ức rất đẹp trong đời nhau. Không phải ai cũng có thể nói rằng mình từng yêu trong ánh nhìn của cả thế giới, từng dũng cảm không che giấu, từng chọn nhau khi mọi thứ còn chưa rõ ràng. Nhiều năm sau, khi nhìn lại, có lẽ họ sẽ không nhớ hết những lời bình luận, những tranh cãi, những tiêu đề nóng, họ sẽ nhớ cảm giác thoải mái khi đứng cạnh nhau, những lần im lặng nhưng không cô đơn, khoảng thời gian tình cảm đủ lớn để không cần giải thích. Tình cảm của Bạch Lộc và Vương Hạc Đệ rốt cuộc không cần phải được dự đoán bằng một cái kết cụ thể, bởi điều đẹp nhất không nằm ở đích đến, mà ở việc họ đã từng chọn nhau, đủ lâu, đủ rõ ràng, giữa một thế giới luôn nghi ngờ mọi thứ. Và có lẽ, như thế, đã là một tương lai rất đáng trân trọng.